Nếu mà con lên tay lùi nè không? Bắn xong rồi, chị chưa Cũng mơ lên bu. Đầu hôi, bỏ hú vali, tiên đạp đồ. Cứ phao chung. Cá đi. con anh sinh mục dùng. Đó cái này. Đây. À, tóm mày. Jam tiếng sai cho lại bong bong makan này. Bong makan. Đã này rồi. Đi thôi đi vào chờ mày. Để ai sẽ đó. Giặt pa chơi với này. Mình lô đấy. Cái đi, giặt tay. Để ai ta ôn con nó tiện ai nhỉ lang hao cái quá Cho bỏ anh lần một phây ta chiếm. khi nào cũng khơi mô mấy đu phát này mấy đu phát à Cái bố nó một đạp một cái, nó chui trên một chiếc nó. Vậy rõ đâu. đã chơi ngay Từ. rồi giặt rồi tay đầm nó ngay Đó. Nó mập lại nè, thấy à? lại bắt tay này Mấy này mua với các bạn này. lại nè Nó ngập lại thông khăn coi nè. Mồm này rồi. cắt sai cái đất nhầm À, chăm từ đi. Bạch sạch hết. Tới rồi. muốn mình to không Đấy, cái dòng thôi mình ôm dòng đôn nó qua hàng mẹ à cả. Đó bây giờ. Ồ, bản thân này nằm thế ta. Màn vĩ á. Tầm bay. Mình xa chết vậy. đây mô Bạn, con.